Kênh đào Phú Nam là một giấc mơ lớn của Campuchia, nhưng giấc mơ đó có nguy cơ trở thành giấc mơ tan vỡ, một giấc mơ bất khả thi. Tại sao lại nói như vậy? Câu chuyện này nằm ở các yếu tố kỹ thuật và tài chính. Nhìn trên bản đồ Đông Nam Á, bạn sẽ thấy Campuchia giống như một vùng đất bị kẹp giữa hai người hàng xóm to lớn. Đó là Việt Nam ở phía đông và Thái Lan ở phía tây. Trong suốt chiều dài lịch sử luôn là vậy. Quốc gia này nằm trọn trong phần lục địa, phía trên là Lào, phía dưới thì chìa ra vịnh Thái Lan. So với đường bờ biển của Việt Nam hay là Thái Lan, đường bờ biển của Campuchia khiêm tốn hơn rất nhiều. Chỉ cần nhìn bằng mắt thường là cũng thấy ngay. Không chỉ thế, điều trớ trêu là dù Campuchia họ có biển nhưng gần như không có cửa ra biển thực sự thuận tiện. Đường bờ biển của Campuchia thì tương đối là ngắn, nước nông và ít cảng tự nhiên, lại bị che chắn bởi những dãy núi tầng thấp ở vùng Campos, khiến việc xây dựng cảng nước sâu là rất khó khăn. Cảng lớn nhất của họ chúng ta nói rất nhiều lần rồi, cảng Sihanoukville nằm ở phía tây nam, là điểm xuất nhập khẩu chính. Nhưng mà từ thủ đô Phnom Penh ra tới đó mất khoảng hơn 200 km đường bộ, phải qua vùng đồi núi xung quanh, rất tốn thời gian và chi phí vận tải thì cao. Vì thế nên trong suốt nhiều năm qua, hàng hóa Campuchia xuất nhập khẩu chủ yếu phải đi nhờ qua Việt Nam hoặc là Thái Lan, rất trớ trêu. Có biển nhưng mà biển của mình thì lại không đi được mà phải đi nhờ hàng xóm. Từ Phnom Penh, hàng hóa được chở dọc theo sông Mekong và sông Ba Sac qua biên giới Việt Nam xuống cảng Cần Thơ, thành phố Hồ Chí Minh hoặc Cái Mép Thị Vải rồi mới ra biển. Với hàng hóa đi về phía Tây tức là phía Thái Lan, họ lại vận chuyển qua những cửa khẩu như là Poipet hoặc là Ariapathet để vào Thái Lan, rồi dùng hệ thống cảng của Bangkok hoặc là những hệ thống khác. Thế là Campuchia có biển nhưng luôn ở trong tư thế phải phụ thuộc vào biển. Muốn xuất hàng đi ra nước ngoài phải qua cửa ngõ của nước khác, muốn nhập hàng cũng phải trả phí trung chuyển. Một container hàng từ Phnom Penh đi Singapore có thể phải chịu chi phí vận chuyển cao hơn 30-40% so với hàng từ Việt Nam, chỉ vì Campuchia thiếu hẳn một tuyến vận tải biển trực tiếp. Mà đấy là Việt Nam với Campuchia, chúng ta cũng đã hòa thuận với Campuchia và nhường nhịn Campuchia rất nhiều, chứ không như Thái Lan. Chính vì thế, trong tâm lý của giới lãnh đạo Campuchia, từ thời Sihanouk cho đến Hun Sen, rồi đến thế hệ hiện tại, họ vẫn luôn tồn tại một nỗi ám ảnh. Tại sao đất nước Campuchia có biển mà lại không ra được biển thuận lợi? Với người Campuchia, mỗi khi nhìn về phía đông, họ thấy Việt Nam sừng sững, có cảng lớn, tàu hàng quốc tế tấp nập ra vào. Nhìn về phía tây họ thấy Thái Lan có hạ tầng biển hoàn chỉnh, có hệ thống cảng biển hiện đại, thậm chí còn bàn đến chuyện đào kênh Kra để nối hai đại dương. Còn với họ, một đất nước nhỏ, dân số chỉ hơn 17 triệu người, thu nhập bình quân đầu người thì cũng thấp và GDP chưa tới 30 tỷ đô la Mỹ. Họ vẫn đang loay hoay với cảnh Sihanoukville nhỏ bé và những con đường gập ghềnh. Vậy là cái bị kẹp của Campuchia không chỉ là vị trí địa lý mà còn là số phận kinh tế. Họ nằm giữa hai nền kinh tế mạnh hơn, công nghiệp hóa cao hơn và lại thiếu hẳn hạ tầng vận tải biển. Một chiếc container đi từ Phnom Penh ra biển phải qua 3-4 khâu trung chuyển, làm đội giá lên từng đô la. Vì vậy ý tưởng kênh đào Phú Nam Techo nối thẳng Phnom Penh với vịnh Thái Lan ra đời cũng từ nỗi bức bối ấy. Campuchia muốn chứng minh rằng họ có thể tự mở cửa với thế giới, không cần phải đi nhờ nước khác. Nhưng vấn đề là giữa giấc mơ và thực tế là một vùng đồng bằng ngập nước, đầy đất phèn và kỹ thuật phức tạp. Thứ có thể biến giấc mơ ấy trở thành ảo tưởng, giấc mơ ấy tan rã nếu Campuchia đi sai dù chỉ một bước mà thôi. Năm 2024, Campuchia đã chính thức khởi công dự án kênh đào Phú Nam Techo, con kênh dài khoảng 180 cây số, sâu hơn 5 mét, tổng vốn đầu tư 1,7 tỷ đô. Họ tuyên bố đây sẽ là Panama của Đông Nam Á, giúp nối thẳng thủ đô Phnom Penh với vịnh Thái Lan. Đứng sau dự án này đó là tập đoàn CIBC của Trung Quốc, công ty từng xây cao tốc Phnom Penh Sihanoukville. Một dự án lớn, hoành tráng và rất nhiều tham vọng. Nhưng khi người ta soi từng chi tiết, nhiều chuyên gia lại cho rằng kênh đào Phú Nam có thể trở thành một ảo tưởng tỷ đô, bởi dưới lòng đất, Campuchia đang đối mặt với những thứ nguy hiểm hơn họ nghĩ rất nhiều. Hãy đến với những câu chuyện bất khả thi của kênh đào Phú Nam. Trên bản vẽ, con kênh này thật đẹp và rất đẹp. Nó không chỉ là một tuyến đường thủy mà là cả một hệ thống hạ tầng phức tạp. Có 3 âu thuyền, 11 cây cầu, hàng chục cống điều tiết và cả đê cao hai bên bờ để chống ngập. Nghe rất hoành tráng, Campuchia chuẩn bị có một Panama thứ hai giữa vùng đồng bằng của Đông Nam Á. Nhưng vấn đề là Campuchia cũng không phải là Panama. Panama thì nằm trên một vùng đất rắn, có đồi núi, có khí hậu khô. Còn Campuchia thì nằm giữa vùng trũng ngập nước của sông Mekong, nơi mỗi năm mùa lũ về, nước dâng ngập cả đồng bằng. Nếu bây giờ người ta dựng một con kênh dài 180 km chắn ngang cái vùng ngập đó thì chuyện gì xảy ra?
nước lũ sẽ bị chặn lại và không có chỗ để thoát. Và khi nước bị dồn lại, áp lực sẽ đẩy ngược lên bờ, làm xói mòn, sạt lở, thậm chí là có nguy cơ vỡ đê. Nói dễ hiểu, Campuchia muốn đào một con kênh thoát nước, nhưng nếu họ làm sai, họ sẽ có một bức tường nước khổng lồ chắn những dòng lũ hiện vẫn đang về. Và lúc đó, con kênh trị giá 1,7 tỷ đô la Mỹ không còn là con đường giao thương nữa, mà là một quả bom nước dài 180 cây số. Nhưng đấy chưa phải là vấn đề lớn nhất. Kẻ thù thực sự nằm sâu dưới lòng đất và nó mang tên là đất phèn. Toàn bộ vùng đồng bằng Campuchia là một lớp trầm tích trẻ, mềm, dễ lún, đặc biệt chứa nhiều quặng lưu huỳnh sắt. Bình thường khi mà nằm sâu dưới nước nó vô hại, nhưng mà khi đào lên, phơi ra không khí thì nó sẽ gặp oxy và tạo thành axit sulfuric H2SO4, một loại axit cực mạnh. Hiểu nôm na là càng đào thì càng tạo ra axit, và khi hàng triệu tấn đất chứa cái thứ này được nạo để mà làm kênh thì Campuchia đang tự tạo ra một dòng sông axit. Loại axit này không chỉ ăn mòn bê tông, sắt thép mà còn giải phóng kim loại độc như là thạch tín, chì, cực kỳ nguy hiểm cho môi trường. Nếu không xử lý hoặc không biết cách xử lý, chỉ sau vài năm, nước trong kênh có thể chuyển sang màu nâu đỏ, bốc mùi trứng thối, cá chết hàng loạt và công trình sẽ xuống cấp nhanh chóng. Giải pháp thì không phải là không có, người ta có thể rải vôi để trung hòa axit hoặc dùng bê tông chống axit đặc biệt. Nhưng cái giá của việc đó là rất đắt. Mỗi mét khối đất phải xử lý tốn thêm hàng đô la. Với hàng triệu mét khối đất nạo vét, chi phí có thể tăng gấp đôi, thậm chí gấp 3 so với con số 1,7 tỷ đô la Mỹ ban đầu. Mà đến nay, chưa ai thấy trong kế hoạch tài chính của Campuchia có khoản chi nào cho việc xử lý đất phèn. Nghĩa là họ đang đào một con kênh mà chưa tính đến chi phí chống độc cho con kênh này. Thêm một vấn đề nữa đó là năng lực vận tải. Campuchia quảng bá rằng tàu 3.000 cho đến 5.000 tấn có thể đi qua kênh này. Nhưng bạn có biết được không? Trong thương mại quốc tế, phần lớn tàu container hiện nay đã nặng 10.000 đến 20.000 tấn trở lên. Nghĩa là tàu lớn sẽ không đi được. Vậy thì ai dùng kênh này? Có thể chỉ là những tàu nhỏ chở xi măng, cát, gạo, nông sản, những mặt hàng giá trị thấp và trung bình, lợi nhuận thì ít. Mà như vậy thì sẽ phải thu phí thấp thì khó đủ hoàn vốn, thu phí cao thì lại chẳng ai đi. Trong khi đó, kênh phải bảo trì liên tục, xử lý mòn đê, bơm bùn, khử phèn. Thế nên nhiều chuyên gia nói rằng đây là dự án đào được nhưng mà khó sống lâu, bởi vì khó kiếm tiền để nuôi nó. Một khía cạnh khác ít người nói đến rất nhạy cảm, vì nhà thầu Trung Quốc nắm phần lớn hợp đồng nên nhiều người sợ rằng kênh đào Phú Nam không chỉ là chuyện kinh tế mà còn là những cái chuyện gì sau đó. Đó là một bước đi trong chiến lược vành đai con đường, mở thêm một tuyến vận tải nằm dưới ảnh hưởng của Trung Quốc. Còn Việt Nam chúng ta, dĩ nhiên là Việt Nam lo, vì con kênh này nối trực tiếp với hệ thống sông Mekong, mà sông Mekong lại chảy qua Việt Nam. Nếu mà Campuchia giữ nước, chặn nước hoặc ngăn mặn sai cách, đồng bằng sông Cửu Long của Việt Nam sẽ bị ảnh hưởng trực tiếp. Lúa, cá, tôm đều phụ thuộc vào dòng chảy tự nhiên. Chỉ cần Campuchia điều tiết sai, cả vùng đồng bằng có thể khô hạn hoặc ngập mặn. Giờ chúng ta sẽ quay trở lại câu hỏi quan trọng. Với tất cả những trở ngại đó, với tất cả những vấn đề đó, liệu Campuchia có đủ sức để làm hay không? So với kênh đào Panama dài 77 km, tốn hơn 5 tỷ đô, thì kênh đào Phú Nam dài tới 180 km, tốn 1,7 tỷ đô. Nghe có gì đó sai. Tất nhiên Panama thì nó phức tạp hơn. Chi phí thấp đồng nghĩa với việc phải chăng nhiều hạng mục kỹ thuật đang bị cắt bớt và nhiều rủi ro chưa được tính tới. Liệu có phải là như vậy hay không? Nếu tính đúng, tính đủ từ việc xử lý đất phèn, gia cố đê đến chi phí duy tu dài hạn, dự án này có thể đội vốn lên từ 5 đến thậm chí là cao hơn. Một con số mà nền kinh tế Campuchia khó lòng gánh nổi số tỷ đô la Mỹ đó. Trong lịch sử đã có nhiều giấc mơ kênh đào sụp đổ theo cách tương tự. Thái Lan từng ấp ủ đào kênh đào Kra xuyên qua eo đất Kra, nhưng mà giấc mơ này phải gác lại vì chi phí quá cao và nguy cơ môi trường. Nicaragua từng ký hợp đồng với Trung Quốc để đào một cái kênh song song với kênh Panama dài hơn 270 cây số, trị giá hàng chục tỷ đô, nhưng dự án tan vỡ vì không khả thi. Campuchia bây giờ phải chăng cũng đang đi trên con đường đó, đầy tham vọng nhưng thiếu thực tế. Nói cho công bằng thì Campuchia có quyền mơ ước, nhưng mơ lớn không có nghĩa là bỏ qua thực tế. Nếu bạn muốn đào kênh trong đất ngập lũ, bạn phải hiểu rõ từng mét đất, từng mùa nước, từng lớp phèn. Nếu không, chỉ cần một mùa mưa lớn, giấc mơ 1,7 tỷ đô sẽ biến thành một dòng nước đục phèn, cuốn theo cả lòng tin và tiền bạc. Kênh đào Phú Nam Techo trên giấy tờ là biểu tượng của sự phát triển, nhưng nếu tính toán sai, nó sẽ trở thành biểu tượng của sự ảo tưởng. Một con kênh được xây bằng khát vọng nhưng có thể bị hủy bởi chính thứ nằm dưới chân nó, đất phèn, dòng lũ và những tính toán sai lầm. Campuchia muốn tự lực cánh sinh, nhưng trong hành trình đó họ đang tự bước vào một thử thách mà ít ai dám thử. Có thể 10 năm tới, chúng ta sẽ nhắc về kênh đào Phú Nam như một kỳ tích của Campuchia.
Nhưng cũng có thể nó sẽ chỉ là một bài học đắt giá nhắc nhở rằng không phải giấc mơ nào cũng đào được giữa vùng lũ. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn nghĩ sao về tính khả thi của kênh Đọc Phú Nam? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.